chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Crochet. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi kẹp nách với họa tiết sọc caro phiên bản 2 như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì trước khi mà bắt đầu móc, mình sẽ nói về các bước để móc một chiếc túi xách kẹp nách với họa tiết sọc caro như thế này để các bạn sẽ dễ hình dung hơn trong quá trình móc. Thì đầu tiên đó là phần kích thước của chiếc túi. Thì chiếc túi này có chiều ngang đó là 23 cm, chiều cao không tính hai phần quay xách là 17 cm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi cho mình. Tiếp tục bước thứ hai đó là các bạn sẽ móc phần thân túi. Bước thứ ba đó là các bạn sẽ móc hai phần quai xách có hình thang. Và bước thứ tư đó là các bạn sẽ móc phần dây xách cho mình. Cuối cùng bước thứ năm đó là các bạn sẽ may một cặp nút 500 vào mặt trong của phần miệng túi. Và để móc họa tiết sọc caro này không bị dư mũi và thiếu mũi thì tổng số mũi sau khi mà các bạn móc xong phần đáy túi phải là một số chia hết cho 5. Thì sau khi mà các bạn móc xong phần đáy túi, tổng số mũi mà các bạn sẽ có là 90 chân mũi và 90 là một số chia hết cho 5. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu hướng dẫn các bạn móc cụ thể nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len miêu cô tông 125g một cuộn. Và để móc được một chiếc túi xách kẹp nách với họa tiết sọc caro thì các bạn cần phải có 2 cuộn len miêu cô tông như thế này. Và kim móc ở đây mình sử dụng có độ dày đó là 3.5mm. Thì để dễ gọi tên hơn trong quá trình móc thì mình sẽ gọi màu bên phải là màu thứ nhất và màu bên trái là màu thứ hai. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng màu thứ nhất này và móc phần đáy túi cho mình. Thì để móc phần đáy túi, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Và cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn phần len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên rồi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 40 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 40 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng đầu tiên của phần đáy. Và để móc lên dòng đầu tiên, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc đầu tiên và đâm vào chân móc thứ hai này, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình mũi móc đơn tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 40 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại và đâm vào chân móc đầu tiên này, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai và móc lên cho mình một mũi móc đơn kế tiếp. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ hai. Và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ năm. Và tổng số mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 40 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ năm nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ năm rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy của chiếc túi, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi cho mình. Thì để móc phần thân túi đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Thì ở đây có tổng cộng là 5 dòng, thì mỗi dòng tương ứng với lại một chân móc. Thì ở dòng thứ năm này các bạn đã móc lên cho mình 3 mũi móc xích rồi thì sẽ còn lại 4 dòng, tức là còn lại 4 chân móc. Và các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc này và móc lên cho mình mỗi một mũi móc kép. Và ở chân móc cuối cùng này cũng chính là nằm ở dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào và móc lên cho mình một mũi móc kép. Và các bạn sẽ vừa móc và vừa đổi màu len cho mình. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc cuối cùng này và kéo len qua một lần. Sau đó thì các bạn sẽ dùng màu len thứ hai này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy của màu len thứ hai này qua hai đầu len của màu len thứ nhất. Như vậy là các bạn đã đổi màu len xong rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nẹp màu len thứ nhất này vào cái chân mũi của màu len thứ hai trong quá trình móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất
là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 3 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép tiếp theo. Sau khi mà các bạn đã móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép trên 3 chân móc rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi màu len cho mình bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 này và kéo len qua một lần. Sau đó thì các bạn sẽ dùng màu len thứ nhất này kéo qua hai đầu len của màu len thứ hai. Như vậy là các bạn đã đổi màu len thành công rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là cứ 5 chân móc thì các bạn sẽ đổi màu len một lần. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ nhất. Sau đó thì đến phần đầu thứ hai, thì ở phần đầu thứ hai này cũng có 5 dòng và mỗi dòng tương ứng với lại một chân móc, và cách móc thì cũng sẽ tương tự giống như là phần đầu thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau đó thì các bạn lại tiếp tục xoay qua và đâm vào các chân mũi của dòng thứ 5 và móc xen kẽ giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn, và các bạn cứ móc cho đến hết một vòng và quay lại điểm bắt đầu là nằm ở đây. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 90 chân mũi, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ vừa kết len lại và vừa đổi màu len cho mình. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ dùng màu len thứ nhất này kéo qua chân mũi cuối cùng của màu len thứ hai và móc lên cho mình một mũi dời. Và như vậy là các bạn đã đổi màu len và kết len lại xong rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua và móc lên cho mình dòng thứ hai, và thứ tự màu len của dòng thứ hai sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và cụ thể cách móc dòng thứ hai sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào 3 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép trên 3 chân móc. Và trong quá trình móc thì các bạn sẽ nẹp cái đoạn len của màu thứ hai này qua cái chân mũi của màu thứ nhất cho mình. Và sau đó thì đến chân mũi thứ 5 thì các bạn sẽ tiếp tục đổi màu len cho mình, và các bạn sẽ đổi sang màu len thứ hai, và cách đổi thì cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 4 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 4 mũi móc kép trên 4 chân móc. Sau khi mà các bạn đã móc liên tục cho mình 4 mũi móc kép trên 4 chân móc rồi thì tiếp tục đến chân móc thứ 10, các bạn sẽ đổi màu len cho mình, đó là các bạn sẽ đổi sang màu len thứ nhất, và cách đổi thì cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len một lần, và các bạn cứ lặp lại các bước xen kẽ như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì để kết thúc dòng thứ hai, các bạn sẽ dùng màu len thứ hai này và đâm vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây. Sau đó thì kéo len qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Thì ở dòng thứ ba này các bạn sẽ bắt đầu từ màu len thứ hai cho mình bằng cách là tiếp tục móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì đâm vào 3 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép trên 3 chân móc. Và trong quá trình móc thì các bạn sẽ nẹp cái màu len thứ nhất này vào các chân mũi của màu len thứ hai cho mình. Tiếp theo đó là đến chân mũi thứ 5 thì các bạn sẽ đổi sang màu len thứ nhất cho mình, và cách đổi thì cũng sẽ tương tự giống như là các dòng bên dưới mình đã hướng dẫn. Và sau đó thì các bạn sẽ đâm vào 4 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 4 mũi móc kép trên 4 chân móc. Sau đó là đến chân mũi thứ 10 thì các bạn lại tiếp tục đổi màu len cho mình, đó là các bạn sẽ đổi sang màu len thứ hai.
Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước xen kẽ từ chân mũi đầu tiên cho đến chân mũi thứ 10 với các chân mũi còn lại. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 3 nha. Khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 3 rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ vừa kết len lại và vừa đổi màu len cho mình. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ 3 nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ dùng len của màu thứ 2 này và kéo qua chân mũi cuối cùng của màu thứ nhất. Và như vậy là các bạn đã kết len lại và đổi màu len xong rồi. Bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua và móc lên cho mình dòng thứ 4. Và cách móc dòng thứ 4 cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ 3 mình đã hướng dẫn, và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ 4. Và bắt đầu từ dòng thứ 4 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ theo thứ tự của dòng thứ nhất, thứ hai, thứ ba và thứ 4 cho đến hết dòng thứ 14. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 90 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 14 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại cho mình bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ cắt hai đoạn len bị thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo móc nối này lại cho thật chặt. Thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần quai xách cho mình. Thì để móc được hai phần quai xách, trước hết đó là các bạn cần phải chia phần miệng túi này ra làm 4 phần. Thì tính từ chân móc đầu tiên là phần thứ nhất là gồm có 15 chân mũi đầu tiên và 10 chân mũi cuối cùng. Sau đó là đến phần thứ hai, tiếp tục là phần thứ ba và cuối cùng là phần thứ tư. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 25 chân mũi cho mỗi phần, và phần thứ hai và phần thứ tư có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 20 chân mũi cho mỗi phần. Thì ở phần quai xách thì các bạn sẽ móc phần thứ nhất và phần thứ ba. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ nhất trước nha. Thì để móc phần thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ lọt lại mặt sau của phần móc. Sau đó thì các bạn sẽ dùng màu thứ hai này và lấy mũi đầu tiên cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của phần thứ nhất là nằm ở đây. Thì để móc phần quai xách, mỗi một bên phần rìa của mỗi dòng các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi. Và để giảm mũi, đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Thì khi mà các bạn móc lên 2 mũi móc xích tức là các bạn đã giảm đi cho mình một chân mũi rồi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào 3 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép trên 3 chân móc. Sau đó thì đến chân móc thứ 5 các bạn sẽ đổi màu len cho mình. Và cách đổi màu len thì cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất của phần thân túi mình đã hướng dẫn. Sau khi mà các bạn đã đổi màu len xong rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ nhất này và đâm vào 4 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 4 mũi móc kép trên 4 chân móc. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đổi màu len liên tục qua 5 chân mũi và các bạn cứ móc cho đến khi nào mà còn lại 2 chân móc cuối cùng của phần thứ nhất thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng sợi len của màu thứ nhất này nẹp vào các chân mũi của màu thứ hai trong quá trình móc. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào 2 chân móc kế tiếp, đó là chân móc thứ hai và chân móc thứ ba, móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép trên 2 chân móc. Tiếp tục đến chân móc thứ tư thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình.
Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len một lần, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà dòng thứ hai còn lại 2 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại 2 chân móc cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình 1 chân mũi, và các bạn sẽ vừa giảm mũi và vừa đổi màu len cho mình luôn. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 21 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Thì cách móc dòng thứ ba đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại, và tiếp theo đó là các bạn sẽ nẹp cái đoạn len của màu thứ hai này qua các chân mũi của màu thứ nhất cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đến chân móc thứ ba thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ ba và còn lại 2 chân móc cuối cùng thì các bạn sẽ tiếp tục giảm đi cho mình 1 chân mũi. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước giống như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Và vị trí giữa các màu len thì cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ nhất, dòng thứ hai, dòng thứ ba và dòng thứ tư mình đã hướng dẫn. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 5, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 5 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 5 rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 15 chân mũi, và các bạn đã móc xong phần quai sách thứ nhất. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại cho mình bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi 2 đoạn len bị thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần quai sách thứ hai nằm ở phần thứ ba, và cách móc phần quai sách thứ hai cũng sẽ tương tự giống như là phần quai sách thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai sách thứ hai nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần quai sách thứ hai rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây sách cho mình. Thì các bạn sẽ tiếp tục dùng cái sợi len này để móc phần dây sách luôn. Và để móc dòng thứ nhất của phần dây sách, đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại, và các bạn sẽ đâm vào 3 chân móc kế tiếp, móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép trên 3 chân móc. Tiếp theo đó đến chân móc thứ 5 thì các bạn sẽ đổi màu len cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là cứ 5 chân mũi thì các bạn sẽ đổi màu len một lần, và cứ 2 dòng thì các bạn sẽ đổi vị trí của màu len. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 26. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 15 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 26 nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 26 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần dây sách này với lại phần quai sách thứ nhất cho mình. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ cắt đi sợi len của màu thứ hai trước. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần dây sách này với lại phần quai sách thứ nhất, và cụ thể cách làm sẽ là như sau.
Sau khi mà các bạn đã nối xong phần dây sắt rồi thì các bạn sẽ bước vào bước tiếp theo, đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc túi. Sau đó thì các bạn sẽ bước vào bước cuối cùng, đó là các bạn sẽ may một cặp nút 500 này vào phần mặt trong của miệng túi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã may xong cặp nút 500 này nha. Ok, sau khi mà các bạn đã may xong một cặp nút 500 rồi thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi kẹp nách với họa tiết sọc caro phiên bản 2 như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới. Mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like. Và nếu đây là lần đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video và hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.